Không sinh ra trong một gia đình có truyền thống làm nghệ thuật, nhưng ngay từ khi còn nhỏ, Trịnh Cao Nguyên đã bộc lộ năng khiếu âm nhạc. Khi anh theo học trường Cao đẳng Nghệ thuật Hà Nội, anh được mở mang và tiếp xúc với nhiều xu hướng âm nhạc mới. Điều này đã trở thành nguồn cảm hứng, chất xúc tác mạnh mẽ để anh tìm đến với con đường sáng tác nhạc. Tốt nghiệp ra trường, Trịnh Cao Nguyên trở về quê nhà và công tác trong ngành giáo dục. Bên cạnh công việc là một thầy giáo dạy nhạc, Trịnh Cao Nguyên còn tích cực sáng tác những ca khúc về tình yêu quê hương, đất nước. Một trong số những ca khúc ấn tượng của anh gợi cho người nghe nhiều cảm xúc, đó chính là ca khúc Quê tôi Ninh Bình. Sớm thức giấc bước ra đường ngồi quê hương yên bình, gió hát khúc hát mang lời yêu thương, buông lơi làn tóc em xinh tươi đến gần hơn, ta đi bên nhau một ngày mới xa. Em có nhìn thấy quê hương mình đang thay ra vươn mình, nông thôn đổi mới không còn như xưa. Bãi đinh rừng cúc phương tràng ám thung nham suối canh gà, ta đi bên nhau em cười trong nắng. Quê tôi Ninh Bình, con người sống với ân tình, từng đã đem thơ diêu diết cắp sách đến sân trường vui sao. Bao nhiêu người đã đi rồi tha hương nơi xứ người, nay quay về đây trong niềm hạnh phúc. Địa xanh linh thiêng tôi đưa em đi những khi mùa xuân sang, con tim này khắc ghi tình yêu quê hương đong đầy, mang giai điệu cho lời ca cất lên quê tôi Ninh Bình. Bài hát Quê tôi Ninh Bình cũng được tôi sáng tác trong thời gian mà tỉnh Ninh Bình đang thực hiện chương trình nông thôn mới. Và cũng rất là vui vì thấy nông thôn của chúng ta được thay đổi, những con đường bê tông được mở ra và những cái cảnh quan được thay đổi rất là nhiều. Từ những cái cảm quan ban đầu như thế thì cái ý định sáng tác về một cái bài hát dành riêng cho tỉnh Ninh Bình được tôi nung nấu. Và chỉ trong 2 đêm thôi, đêm thứ nhất thì tôi lên ý tưởng và đêm thứ hai đã có một bản demo ra đời. Khi mà nghe cái ca khúc này sẽ thấy sự trẻ trung và rất là đằm thắm. Phải có một cái sự trải nghiệm nhất định với quê hương thì với có một cái cảm xúc với cái nỗi niềm mà cái ca từ nó toát lên được cái giai điệu cũng như là cái sự cảm thụ của người nghe cảm thấy là rất là trẻ trung và rất là mới mẻ. Với tác giả, Ninh Bình không chỉ là mảnh đất ken dày những dấu tích lịch sử mà nơi đây còn nổi tiếng với nhiều danh lam thắng cảnh đẹp. Nơi có những con người thân thiện, cởi mở, luôn từng ngày ra sức học tập, lao động, xây dựng quê hương ngày càng giàu đẹp, văn minh. Sự đổi thay, phát triển, đi lên nhanh chóng của quê hương khiến cho tâm hồn anh trở nên dạt dào cảm xúc. Và rồi bằng góc nhìn, khả năng sáng tạo của bản thân, anh đã vẽ nên một bức tranh quê hương Ninh Bình bằng âm nhạc, một cách thật giản dị nhưng không kém phần sống động. Với tư duy hiện đại, sáng tác của Trịnh Cao Nguyên đã bắt kịp với xu hướng âm nhạc của giới trẻ. Trong ca khúc Quê tôi Ninh Bình, anh đã kể cho công chúng yêu nhạc câu chuyện của một chàng trai quê Ninh Bình. Và một buổi sáng sớm thức giấc, anh đưa bạn gái của mình đi thăm các địa danh nổi tiếng của Ninh Bình như Bái Đính, Tràng An, Thung Nham, Rừng Cúc Phương, Suối Nước Nóng, Canh Gà. Được đặt chân đến những miền quê yêu dấu và gặp gỡ những con người thân thiện, cởi mở, được ngắm nhìn những đàn em thơ ríu rít cắp sách đến trường khiến cho bất kỳ ai cũng muốn tìm về. Với ca từ giản dị nhưng không kém phần sâu lắng,
Ca khúc Quê tôi Ninh Bình là lời tâm sự, là tình yêu, sự tri ân của tác giả đối với mảnh đất quê hương Ninh Bình, nơi anh sinh ra và lớn lên. Ra đường ngồi quê hương yên bình, gió hát khúc hát mang lời yêu thương, búng lơi làn tóc em xinh tươi đến gần hơn, ta đi bên nhau một ngày mới sáng. Em có nhìn thấy quê hương mình đang thay ra vườn mình, nông thôn đổi mới không còn như xưa. Bãi đinh rừng cúc phương tràng án thung nham suối canh gà, ta đi bên nhau em cười trong nắng. Quê tôi Ninh Bình, con người sống với an tình, từng đàn em thơ diêu diết cắp sách đến sân trường vui sao. Bao nhiêu người đã đi rồi tha hương nơi xứ người, nay quay về đây trong niềm hạnh phúc. Địa xanh linh thiêng tôi đưa em đi những khi mùa xuân sang, con tim này khắc ghi tình yêu quê hương đong đầy, mang giai điệu cho lời ca cất lên quê tôi Ninh Bình. Quê tôi Ninh Bình, con người sống với yên tình, từng đàn em thơ diêu diết cắp sách đến sân trường vui sao. Bao nhiêu người đã đi rồi tha hương nơi xứ người, nay quay về đây trong niềm hạnh phúc. Quê tôi Ninh Bình mang hình dáng những công trình, địa danh linh thiêng tôi đưa em đi những khi mùa xuân sang, con tim này khắc ghi đây, mang giai điệu cho lời ca cất lên quê tôi Ninh Bình, mang giai điệu cho lời ca cất lên quê tôi Ninh Bình. Đối với bản thân tôi, đây là một sự thay đổi rất là lớn. Tại vì trước đó thì những cái bài hát tôi sáng tác thường là những cái bài hát thiên về dòng nhạc trẻ. Cũng chính từ bài hát này mà những cái ý tưởng về một những cái bài hát riêng của bản thân mình, có thể là chất liệu nhạc trẻ trung một chút, nhưng lại mang một chút màu sắc dân ca và những cái hình ảnh dân ca như cánh cò hay những cái hình ảnh đồng lúa được xuất hiện trong bài hát, hay những hình ảnh quê hương đã được tôi truyền tải trong bài hát. Điều đặc biệt trong ca khúc Quê tôi Ninh Bình là tác giả đã khéo léo sử dụng điệu pop ballad rất trẻ trung, giai điệu nhẹ nhàng, du dương và mang âm hưởng dân ca. Sự kết hợp khéo léo này đã mang lại sự mới lạ, hấp dẫn và kết nối được nhiều người đến với âm nhạc hơn. Ngoài ra, để tránh sự đều thường thấy trong các ca khúc, tác giả đã thay đổi nhịp điệu của quê tôi Ninh Bình từ nhẹ nhàng đến cao trào trong điệp khúc, làm cho tình yêu quê hương thêm da diết hơn bao giờ hết. Bài hát thì tôi thấy rằng là rất là cân phương, các câu khúc thức rất cân phương nên là sẽ rất dễ hát, và người nghe cũng cảm thụ là nó rất dễ vào. Thứ hai nữa là cái giai điệu của nó cũng như là các cái cấu trúc của các câu hát và ca từ nó rất là tự nhiên như một cái lời tâm sự.
sớm thức giấc bước ra đường ngồi quê hương yên bình, gió hát khúc hát mang lời yêu thương, búng lơi làm tóc em xinh tươi đến gần hơn, ta đi bên nhau một ngày mới xa. Em có nhìn thấy quê hương mình đang thay ra vườn mình, nông thôn đổi mới không còn như xưa, bãi đinh rừng cúc phương tràng an thung nhâm suối canh gà, ta đi bên nhau em cười trong nắng. Quê tôi Ninh Bình, con người sống với an tình, từng đàn em thơ ríu rít cắp sách đến sân trường vui sao, bao nhiêu người đã đi rồi tha hương nơi xứ người, nay quay về đây trong niềm hạnh phúc. Quê tôi Ninh Bình mang hình dáng những công trình, địa danh linh thiêng tôi đưa em đi những khi mùa xuân sang, con tim này khắc ghi tình yêu quê hương đong đầy, mang giai điệu cho lời ca cất lên quê tôi Ninh Bình. Bước ra đường ngồi quê hương yên bình, gió hát khúc hát mang lời yêu thương, búng lơi làm tóc em xinh tươi đến gần hơn, ta đi bên nhau một ngày mới sáng. Em có nhìn thấy quê hương mình đang thay ra vườn mình, nông thôn đổi mới không còn như xưa, bãi đinh rừng cúc phương tràng an thung nhâm suối canh gà, ta đi bên nhau em cười trong nắng. Quê tôi Ninh Bình, con người sống với an tình, từng đàn em thơ ríu rít cắp sách đến sân trường vui sao, bao nhiêu người đã đi rồi tha hương nơi xứ người, nay quay về đây trong niềm hạnh phúc. Địa danh linh thiêng tôi đưa em đi những khi mùa xuân sang, con tim này khắc ghi tình yêu quê hương đong đầy, mang giai điệu cho lời ca cất lên quê tôi Ninh Bình. Quê tôi Ninh Bình, con người sống với an tình, từng đàn em thơ ríu rít cắp sách đến sân trường vui sao, bao nhiêu người đã đi rồi tha hương nơi xứ người, nay quay về đây trong niềm hạnh phúc. Quê tôi Ninh Bình mang hình dáng những công trình, địa danh linh thiêng tôi đưa em đi những khi mùa xuân sang, con tim này khắc ghi tình yêu quê hương đong đầy, mang giai điệu cho lời ca cất lên quê tôi Ninh Bình, mang giai điệu cho lời ca cất lên quê tôi Ninh Bình. Chọn quê hương của mình để thỏa sức viết nhạc, Trịnh Cao Nguyên đã khiến người nghe thêm yêu, trân quý hơn những điều giản dị đến từ cuộc sống. Không chỉ vậy, thông qua ca khúc, anh còn khéo léo giới thiệu, mời gọi người nghe ghé thăm mảnh đất Ninh Bình để một lần cảm nhận sự hiếu khách cũng như sự đổi thay đi lên của mảnh đất cố đô lịch sử. Hy vọng rằng từ những thành công trên con đường sáng tác,
nhạc sĩ trẻ Trịnh Cao Nguyên sẽ tiếp tục gặt hái thành công trên bước đường nghệ thuật.